Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Quỳnh Trần TV và cuộc sống ở Nhật. Nhân tiện hôm nay là ngày chay cho nên Quỳnh sẽ làm một món ăn về và bánh nha mọi người. Và cái món bánh rất là quen thuộc luôn, đó là bánh tiêu mình nhồi với xôi và sầu riêng nha. Và cái món bánh này làm rất là đơn giản luôn. Nếu mà bạn nào thích món này thì hãy cùng nhau vào bếp với Quỳnh để thực hiện cái món ăn của ngày hôm nay nha. Đầu tiên ở đây là Quỳnh chuẩn bị là 300g bột mì số 12, nửa muỗng cà phê muối. Ở đây là 6g men. Men này là men dùng để làm bánh mì nha. Và mình đổ xa cái phần muối ra để nó tránh làm cho men của mình là giảm đi cái độ nở nha. Nếu mà mình dùng bằng muỗng thì mình đong là đầy là 2 muỗng cà phê, 10g là sữa bột, 90g đường, 120ml nước, 100ml sữa tươi. Quỳnh muốn ăn bánh ngon hơn cho nên Quỳnh dùng sữa tươi. Còn nếu mà bạn nào không thích đó thì mình có thể thay bằng nước luôn cũng được nha. Tiếp theo sẽ là 2 muỗng canh là dầu ăn. Bánh bột của mình quậy một vòng lên để cho cái phần này nó hòa quyện vào nhau. Và thì Quỳnh sẽ cho vào bên trong máy Quỳnh đánh luôn. Quỳnh sẽ đánh từ số nhỏ nhất. Đánh được 3 phút thì Quỳnh sẽ ngưng máy lại. Bây giờ Quỳnh sẽ dùng cái cây á, mình quết hết cái phần bột xuống nha, để cho máy đánh đều hơn. Và thông thường thì cái bánh tiêu này thì cái bột khi mà mình làm á, với lại mình nặn bánh, lúc nặn bánh á, nó cũng ướt y như là lúc mà mình làm cái bánh ít trần vậy nha mọi người. Mình chiết nó xuống. Bột này thì Quỳnh đánh là tổng cộng là 10 phút nha mọi người. Bây giờ mình sẽ lấy ra rồi mình tém lại cho nó gọn gọn lại nha. Sau đó thì Quỳnh sẽ bao cái miếng ráp hay cái màng bọc thực phẩm lại. Cái bột của mình nó không bị khô nha. Và bây giờ thì mình sẽ để cái bột này ủ 2 tiếng để cho cái bột này nở ra, hoặc là nó nở gấp đôi là được nha. Và Quỳnh ủ ở nhiệt độ phòng. Nhiệt độ phòng ở nhà Quỳnh bây giờ là 32 độ. Thì Quỳnh chuẩn bị là 100g lá cẩm, mình rửa sạch sẽ, mình bỏ đi cái phần cọng nha mọi người. Quỳnh lấy phần lá thôi. Vào đây là 500ml nước. Rồi mình bật bếp lên nấu luôn ha, mình tắt lửa luôn nha. Và cái thời gian nấu của mình sau khi mà mình bỏ cái lá cẩm vào là khoảng là 6 phút nha. Toàn bộ cái phần lá cẩm này ra. Cái phần nước lá cẩm này bây giờ nó còn đang rất là nóng luôn á. Quỳnh phải đợi cho nó nguội bớt rồi mình sẽ đem ngâm nếp nha. Ở đây Quỳnh chuẩn bị là 700g nếp. Quỳnh đã vo sạch và để ráo nha. Tiếp vào đây là nửa muỗng cà phê muối. Tiếp đến sẽ là 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi Quỳnh sẽ cho vào. Quỳnh sẽ chừa lại dưới đây một ít nha mọi người. Quỳnh sẽ trộn đều lên. Dầu ăn Quỳnh cho vào lúc này để cho cái hạt xôi nó thấm dầu ăn, và lúc sau thì nó sẽ bóng bẩy và đẹp hơn nha. Một chút thì Quỳnh cũng sẽ cho phần nước dừa vào. Phần nước dừa thì mình cho vào một ít thôi, cho nên cái độ bóng nó sẽ không có được nhiều quá. Và Quỳnh sẽ để cái thau này Quỳnh ngâm khoảng 15 phút. Rồi sau đó Quỳnh sẽ để vào bên trong nồi cơm điện Quỳnh nấu cho nhanh nha. Quỳnh sẽ đổ đi hết cái phần nước. Bây giờ nó lên cái màu hơi tím tím rất là đẹp luôn. Quỳnh sẽ cho tiếp vào đây là nửa muỗng cà phê muối. Rồi mình sẽ trộn đều cái phần này lên. Quỳnh sẽ lót ở dưới nồi đây là mấy cái lá dứa nha, cho nó thơm nha. Cả cái phần mà nếp mình vừa mới ngâm vào. Rải đều ra. Cái chén nước lá cẩm này là 70ml. Quỳnh sẽ cho vào luôn. Tiếp theo thì Quỳnh sẽ đổ vào đây thêm là 350ml nước. Uống cái phần nước rồi. Quỳnh nấu nãy giờ thì xôi nó bắt đầu nó sôi lên rồi mọi người. Và bây giờ thì nó được như thế này nè. Rưới nước cốt dừa lên. Rưới từ từ thôi nha. Rồi mình sẽ xối xới lên. Rồi mình sẽ đậy là mình nấu tiếp nha. Quỳnh nấu còn 5 phút nữa là nó chín đó mọi người. Mình sẽ bắt đầu mình rưới vào thêm một lần nữa nha. Rồi mình đảo đều lên luôn. Trộn lên.
đây là cái thố bột mà Quỳnh đã để cho nó nở được 2 tiếng hoặc là nở gấp đôi nha. Đó, mình cho ngón tay vào thì bây giờ nó lún xuống được như vậy là được rồi nha. Để cho một lớp bột áo ra nha. Mọi người hay hỏi Quỳnh bột áo là bột gì, là mình sử dụng cái bột mà mình làm bánh tiêu nè mọi người, bột mì số 12 nha. Cho một lớp bột lên. Mình sẽ nhồi sơ qua cho cái bột nó không bị dính nha. Đó, vậy được rồi nè. Bột mình ra làm tư. Bột tư như thế này mình sẽ chia ra làm 3 hoặc là 4 cái nha, tùy theo là mình muốn làm cái bánh lớn hay nhỏ. Khi chia bột xong á thì mình sẽ lận bánh từ trong ra ngoài. Nó hơi dính như vậy nè thì mình sẽ cho thêm bột lên nha, để cho bánh không bị dính phía cái tay của mình cũng như là phía ngoài luôn. Đó, là đây mình một cục nè. Và Quỳnh chia ở đây ra được là tổng cộng là 16 cái nha. Mua sẵn là màng người ta đã rang rồi. Bắt đầu mình cho bột lên. Mình đè bột vào bên trong cái màng như thế này. Quỳnh sẽ làm hết luôn rồi mà bắt đầu mình đem đi chiên nha. Mình sẽ kiểm tra cái lượng dầu coi nó nóng chưa. Dầu mà nó nóng mà nó sủi tăm như thế này thì mình khoan bỏ vào nha mọi người. Mình sẽ dặn cái lửa nhỏ vừa xuống nha, cho bánh vô. Bởi vì là Quỳnh chiên Quỳnh sợ Quỳnh trở không kịp á, cho nên là Quỳnh chiên từng cái nha. Rồi mình trở ngược lại. Chiên là số 6 nha. Bánh vàng được như thế này thì Quỳnh sẽ vớt ra luôn nha. Đây là cái bánh mà Quỳnh mới vừa chiên xong. Và đây là cái mâm bánh tiêu mà Quỳnh mới vừa chiên xong. Wow, ra bên trong nha. Wow, phía trong này mọi người. Phía trong bánh tiêu rỗng ruột như thế này đây. Đó, nhìn hấp dẫn ghê không? Hấp dẫn quá ha. Xôi Quỳnh nấu trong nồi cơm điện á, thì Quỳnh lấy ra để ở ngoài khoảng 10 phút cho nó nguội bớt rồi mình mới cho đường vô nha. Thì đường mình cho vào thì tùy khẩu vị thôi. Mình cho từ từ rồi mình trộn lên nha. Mình tránh trường hợp là mình trộn xôi quá sớm á, xôi còn nóng á, cái mình trộn đường vô thì nó sẽ chảy nước nha mọi người. Rồi mình sẽ để xôi qua một bên. Xôi riêng thì Quỳnh lấy ra, mình bỏ đi cái phần hột nha. Sau đó mình gầm nhuyễn ra, mình bỏ vào bên trong giữa xôi ăn nó mới ngon nha. Ở đây thì Quỳnh có dừa khô. Dừa khô này thì mình sẽ rửa sơ qua nước và mình bỏ vào bên trong máy quay á, mình quay 1 phút 50 giây để cho cái dừa khô này nó mềm ra nha. Còn nếu như mà mình xài mà bằng dừa tươi á thì càng ngon hơn. Của chú em. Xin chào cô chú, xin chào các bạn, xin chào. Xin chào. Rồi, mẹ cho sao ăn nè, ăn đi. Quỳnh làm bánh tiêu ngon vậy mọi người mà Quỳnh cho nó thử một miếng mà nó không thử. Trời khổ ghê. Đổ, nó đang nóng nè sao ơi. Trời ơi, nó đang nóng nè, ngồi xuống, ngồi xuống. Thôi, nè, cầm nhanh, ngồi xuống. Ngồi xuống rồi mẹ lấy nước cho, đây. Rồi uống đi. Uống xong rồi để cái ly lên đây để đổ nha. Hôm bữa đó mày chọt tay chọt chân nhưng đổ hết nguyên cái ly nước luôn nhá. Rồi ok như đó thôi. Uống nhiều quá không có ăn được. Rồi ok, rồi ăn cho mẹ đi, coi chừng rớt cái nĩa. Mọi người ơi, cái món ngày hôm nay Quỳnh đã chuẩn bị xong hết rồi. Bây giờ mời mọi người ăn chung với Quỳnh nha. Mày làm gì sao? Hỏi ăn không có ồn.
Trời ơi, bánh tiêu nhồi với lại quên hả? Trước tiên mà mình ăn á, thì là mình phải ăn bánh tiêu chứ. Bánh tiêu là phải nói là Sa ơi, mẹ đang nói chuyện cô chú không có nghe, con không có hát nghe không? Khoảng 2-3 năm rồi đó mọi người. Bây giờ Quỳnh mới bắt đầu ăn lại bánh tiêu nha. Rồi, từ lúc dịch tới giờ là 2 năm. Thì nó cũng lâu lắm rồi, hôm nay mình mới ăn lại, là coi như là 2 năm dịch bệnh không về Việt Nam. Ở Nhật thì Quỳnh lúc mà Quỳnh mới qua Quỳnh có làm một lần. Hương vị Việt Nam đâu đây? Gì? Ăn đi. Cái bánh thì nó ngọt vừa nha, nó không có ngọt quá. Với lại mọi người chiên, mọi người chú ý là mình chiên á, mình để cái lửa vừa vừa ha. Cắn vô cái hột mè béo rồi nè. Ở Nhật á thì nó có rất là nhiều loại bánh, nhưng mà sao chứ mình vẫn thích loại bánh truyền thống của Việt Nam nha mọi người. Ủa sao kêu mẹ ba làm chứ sao sống ăn sao hát? Hát sao? Hôm nay cái mâm này ăn là ngon xỉu. Nó hát bài Kìa Con Bướm Vàng xong giờ nó kêu cô chú các bạn ngồi xem. Nó xàm xí hết sao mà. Đúng là mẹ nào con đó mà. Bà Quỳnh xàm. Cái đầu tiên mà Quỳnh xé ra là Quỳnh cũng lụm mất phân nửa, cho nên nó mới còn phân nửa mà. Cho sao nó không ăn Quỳnh phải ăn. Không biết cái bánh này ví dụ mình nhồi bột xong á, cái mình không có chiên liền, mình bỏ trong ngăn đá là muốn mình chiên nó có phòng không ta? Con ăn đi, không có hát nữa. Rồi ok. Hôm nay cái mâm này á làm chủ yếu mình có đích chia sẻ chính vậy mọi người. Ăn thì sẽ không biết là không được bao nhiêu cái à. Sao làm gì vậy sao? Ngồi thẳng lên đổ tô mì. Nhanh lên. Cái muỗng của mẹ đâu ta? Nào. Đừng có muỗng để qua làm bùa. Ở bên Việt Nam xôi này á, thường người ta sẽ ăn với lại muối mè nha. Rồi nó có miếng mè thôi. Chứ hồi nãy Quỳnh bỏ đường thì Quỳnh bỏ ít nha. Tại vì mình ăn chung với sầu riêng nó cũng ngọt, nó không là ngọt lắm rồi. Đúng là cái vị xôi lá cẩm nó không lẫn vào đâu được mọi người. Hôm nay đáng để Quỳnh đi ra vườn á, để mà Quỳnh hái lá cẩm với lại lá nếp đó mọi người, hay gọi lá dứa. Trời ơi nó mưa tan nát mà. Cái chân của Sa ơi. Đây uống đi, coi chừng đổ nè, cái tay nè. Không chịu dịnh cho mẹ để nó đổ bây giờ, nhanh lên. Bây giờ sang tới bên này mọi người. Có đã mọi người. Thôi Sa, trời đúng là con trai mọi người, thằng này thiệt chứ. Trời ơi. Phải nói như thế nào mọi người? Nó béo sầu riêng nha, mình ăn trúng cái lớp vỏ ở ngoài của cái bánh tiêu á, nó phê dễ sợ à. Ở bên Việt Nam mà món này á là phải là gọi là ăn sáng nha mọi người. Ăn sáng bánh tiêu kẹp xôi sầu riêng. Sa ngồi xuống ăn sao làm gì kỳ cục vậy? Trời đất ơi, mọi người thông cảm nha mọi người. Cái thằng này nít mọi người, nó nói chung là 5 tuổi, giống như là cái tuổi gọi là tuổi gì ta, cái gì cũng muốn tự làm á. Nói thì bắt đầu cãi lại mọi người, không có nghe mọi người. Sao ăn chưa?
giống như là nó khủng hoảng nha mọi người. 2 cái móc. Mẹ ơi. 3 cái móc chứ không phải 2 móc Mẹ này. ơi. Mẹ ơi. Sao ăn đi. Mẹ ơi. Ăn đi. Sao ăn mẹ, ok. Ok, ăn đi. Là 3 tuổi, 5 tuổi với lại cục móc là 16, 17 tuổi nha mọi người. Xa dơ quá sao. Mà sao ăn? Ăn mẹ này, mẹ chết gì? Ok, cho mày có móc Không ơi. có mẹ chết gì. Nghe nó nói mọi người. Sao ăn mẹ cho mẹ chết đi. Muối. Ngon dữ sợ. Quỳnh nhớ cái bánh hồi xưa ở bên Việt Nam mình mua á, là Quỳnh mua ở dưới miền Tây mọi người. Khúc mà mình đi về đi đâu chơi chơi quê của bạn Quỳnh đó nha. Còn thành phố Hồ Chí Minh thấy ít bán lắm. Thành phố Hồ Chí Minh chỉ bán là xôi kẹp chung với sầu riêng thôi. Đã nữa. Hôm nay đứng chiên cái mâm này á, nó giống như là nó làm mình no hơi nha mọi người. Cái lượng đường mình bỏ vô là vừa phải luôn, không có quá mà không quá ngọt. Nói chung mình ăn cái này mình điều chỉnh theo khẩu vị gia đình nha. Món này là Quỳnh làm theo yêu cầu của một số bạn. Đánh ở dưới cái phần comment đó mọi người. Mà Quỳnh cũng đang thèm nữa. Cái món này hôm nay Quỳnh làm á, tổng thời gian làm là đợi hết 2 tiếng nha. 2 tiếng bột nở. Vừa quay vừa làm luôn, từ 2 giờ chiều tới 7 giờ tối mới ăn mọi người. Phải 5 tiếng á. Ngon quá. Phải công nhận màu tím với màu vàng lên nổi vậy sao. Mình nấu bằng nồi cơm điện á, cho nên là cái màu nó cũng không lên đậm bằng mình bỏ vào bên trong, nếp vào bên trong á, trong cái nước lá cẩm mình ngâm nguyên đêm mới đậm màu hơn nha. Hôm nay mình nấu như mình ăn cấp tốc vậy mọi người. No quá mọi người, cho nên bỏ bớt sôi ra nha, để mình ăn thêm muối sầu riêng đây nữa. Chút tới muối sầu riêng ăn nguyên muối mới đã. Sầu riêng này là Quỳnh mua ngày hôm bữa mà Quỳnh mua rất là nhiều luôn. Cái Quỳnh ăn không kịp mọi người, nứt ra trơn. Quỳnh cho nguyên một trái vào trong tủ đá luôn. Hôm nay Quỳnh lấy ra Quỳnh tách ra, bởi vì cái muối của nó còn nguyên nhìn đẹp ghê. Mình tách ra trước á, cái mình để vô cái hộp nó cũng hơi bị dập để vậy tách ra đẹp ghê. Mà cái phần vỏ ở ngoài á, đây nè, cái mưa xem, cái phần vỏ ở ngoài khi mà mình để trong tủ lạnh đem ra nó giống như là nó bị nâu đen nè. Ăn 2 cái bánh này với một cái bánh tiêu thêm ít bên đây mọi người, no quá, ngưng nha.
Thì mọi người ơi, cái video của Quỳnh đến đây cũng là sẽ kết thúc rồi. Quỳnh cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hết cái video của Quỳnh. Nếu mọi người yêu thích cái kênh của Quỳnh, mọi người hãy bấm đăng ký, like, share, ủng hộ kênh giúp Quỳnh nha. Quỳnh hẹn gặp lại mọi người ở video vào ngày mai. Bye bye.